nhít con cũng bảo con mua mà lớn bằng con đi. Em là 45 tuổi rồi chứ có con lớn, lúc là lớn nhít. To nhít mà chứ quần hết, đồ áo chứ thôi hết trơn, quần áo hết trơn. Rồi nhà cửa là tan nát, gạo cơm ướt hết. Sau thật như hết, đồ giỏng đồ dịch chứ là ướt hết.